Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series thực hành tâm tốt, tập 8, tánh không và con đường giải thoát. Trong tập trước, người nghe đã được soi chiếu vào chấp ngã, để thấy rằng phần lớn khổ đau không đến từ hoàn cảnh, mà từ việc bám chặt vào một cái tôi tưởng là thật. Từ sự thấy ấy, tập cuối của series dẫn người nghe đi đến tận sâu nhất của trí tuệ trong Phật Pháp. Tánh không, mà để học cách sống giữa đời mà tâm không còn bị trói buộc, mở ra con đường giải thoát ngay trong đời sống thường ngày. Khi con người nghe đến hai chữ giải thoát, nhiều người lập tức nghĩ đến một điều gì đó rất xa xôi. Họ nghĩ đến việc rời bỏ đời sống thường ngày, rồi bỏ gia đình, công việc, trách nhiệm và bước vào một cảnh giới khác biệt hoàn toàn. Nhưng theo Phật Pháp, giải thoát không nằm ở việc trốn khỏi cuộc đời, mà nằm ở cách tâm đang nhìn cuộc đời này. Lama Zopa Rinpoche, bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng, vị thầy tâm linh và là người sáng lập tổ chức Phật Pháp quốc tế FPMT, tổ chức bảo tồn truyền thống Đại Thừa, thường nhấn mạnh rằng gốc rễ của giải thoát nằm ở trí tuệ thấy được tánh không. Không có trí tuệ này, dù làm bao nhiêu việc thiện, khổ đau vẫn quay lại dưới những hình thức tinh vi hơn. Tánh không là một khái niệm rất dễ bị hiểu sai, đặc biệt với người mới học Phật Pháp. Có người nghe không liền nghĩ là không có gì tồn tại, là phủ nhận đời sống, là trống rỗng vô nghĩa. Cách hiểu này không những sai, mà còn có thể dẫn đến tà kiến, khiến người học rơi vào bi quan hoặc buông xuôi. Theo Phật Pháp, tánh không không có nghĩa là không tồn tại, mà là không có tự tánh độc lập. Tự tánh độc lập nghĩa là tự mình tồn tại, không cần nương vào bất cứ điều kiện nào khác. Phật Pháp khẳng định rằng mọi sự vật, mọi con người, mọi cảm xúc đều tồn tại, nhưng tồn tại trong sự nương nhau mà có. Lama Zopa Rinpoche giải thích điều này bằng những ví dụ rất đời thường. Ngài nói rằng, một cái bàn được gọi là cái bàn vì có mặt gỗ, có chân, có công năng để đạt độ, và có tâm người gán cho nó cái tên ấy. Nếu tách rời tất cả những yếu tố đó, thì không có cái gọi là bàn từ nó tồn tại. Nhưng điều này không có nghĩa là cái bàn không dùng được. Nó vẫn hiện hữu và vẫn có chức năng, chỉ là không hiện hữu theo cách mà tâm tưởng lầm tưởng. Theo Phật Pháp, con người cũng như vậy. Có thân, có tâm, có tên gọi, có vai trò xã hội. Nhưng khi tìm kiếm một cái tôi cố định, độc lập, không đổi, thì không thể tìm thấy. Cái tôi mà con người khổ, vì nó thực chất chỉ là một khái niệm được tâm dựng lên, rồi tin là thật. Lama Zopa Rinpoche từng nói, ban đầu khổ vì tin vào một cái tôi không hề tồn tại theo cách bạn nghĩ. Chính niềm tin sai lầm đó khiến con người sợ mất, sợ bị tổn thương, sợ không được công nhận. Và từ nỗi sợ ấy, mọi khổ đau khác lần lượt sinh ra. Trong Phật Pháp, vô minh được định nghĩa là không thấy tánh không. Khi không thấy, con người nhìn mọi thứ như thế chúng tồn tại một cách cứng chắc, không thay đổi. Lời khen trở nên cực kỳ quan trọng. Lời chê trở nên không thể chịu đựng. Thành công và thất bại trở thành chuyện sống còn. Nhưng khi trí tuệ tánh không được nuôi dưỡng, cái nhìn ấy bắt đầu mềm lại. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng hiểu tánh không phải là một trò chơi trí óc, cũng không phải là học thuộc khái niệm. Hiểu thực sự chỉ đến khi con người quan sát trực tiếp kinh nghiệm của chính mình. Khi một cảm xúc mạnh khởi lên, nếu nhìn sâu, người ta sẽ thấy nó đến từ nhiều điều kiện. Hoàn cảnh, ký ức, tập khí, thân thể, suy nghĩ. Không có cảm xúc nào từ nó sinh ra. Và khi điều kiện đổi, cảm xúc cùng đổi. Theo Phật Pháp, chính sự thấy này làm cho tâm bột bị cuốn đi. Khi không còn tin rằng cảm xúc là tôi hay của tôi, thì tâm có khoảng cách, và trong khoảng cách ấy tự do xuất hiện. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng tánh không không lấy đi điều gì của con người, mà giải phóng con người khỏi những gánh nặng do chính tâm tạo ra.
Khi không còn một cái tôi cũng chắc để bảo vệ, thì cũng không còn nhiều thứ để mất. Sự nhẹ nhõm này không đến từ việc đời sống hoàn hảo, mà đến từ việc tâm không còn bị trói buộc như trước. Ở đây cần nói rõ để người mới học không rơi vào tà kiến rằng hiểu tánh không thì không cần đạo đức hay trách nhiệm. Phật Pháp không tách rời trí tuệ và tâm lành. Nếu chỉ nói không mà thiếu tâm tốt, thì đó không phải là con đường giải thoát, mà là hiểu sai Pháp. Lama Zopa Rinpoche luôn nhấn mạnh rằng tánh không phải đi cùng lòng từ bi. Nếu không, trí tuệ sẽ trở nên lạnh lùng và nguy hiểm. Theo Phật Pháp, khi thấy tánh không, lòng từ bi tự nhiên tăng trưởng, bởi khi không còn bám chặt vào cái tôi, con người dễ thấy khổ của người khác hơn. Khi không còn đặt mình ở trung tâm, tâm trở nên rộng mở, và chính sự rộng mở ấy là nền tảng của giải thoát. Giải thoát, theo cách Lama Zopa Rinpoche giảng, không phải là biến mất khỏi đời sống, mà là sống giữa đời mà không bị đội trói buộc. Vẫn làm việc, vẫn yêu thương, vẫn đối diện khó khăn, nhưng tâm không còn bị nhấn chìm bởi thảm, sân và sợ hãi như trước. Ngài từng nói rằng, khi bạn hiểu tánh không, bạn có thể ở bất cứ đâu mà vẫn tự do. Tự do ở đây không phải là muốn gì được này, mà là không bị hoàn cảnh sai khiến nội tâm. Nhìn lại toàn bộ con đường đã đi qua trong series này, từ hạnh phúc, yêu bản thân, nghiệp, lòng biết ơn chúng sinh, tâm tốt trong mối quan hệ, tu tập giữa đời, cho đến chấp ngã, tất cả đều dẫn về một điểm chung. Cái nhìn của tâm. Khi cái nhìn ấy được soi sáng bằng trí tuệ tánh không, khổ đau mất đi nền tảng để đứng vững. Phật Pháp không hứa hẹn một đời sống không còn sóng gió, nhưng Phật Pháp chỉ ra rằng khi tâm không còn tin vào những gì không thật, sóng gió không còn khả năng nhấn chìm. Đó chính là con đường giải thoát mà Lama Zopa Rinpoche đã dành cả đời để giảng dạy. Một con đường không xa rời đời sống, mà bắt đầu ngay từ cách nhìn rất giản dị, rất đời thường, trong từng khoảnh khắc của tâm. Và khi tâm thấy được tánh không, tâm tốt không còn là điều phải cố gắng, mà trở thành điều tự nhiên. Giải thoát không còn là mục tiêu ở cuối đường, mà là trạng thái đang dần hiện diện ngay trong hiện tại. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.